Sài Gòn tôi đã ngủ im rồi, ngã ba, ngã tư, ngã năm không người. Sài Gòn tôi đã vết thương ra rời. Về cái hoàn cảnh ra đời của ca khúc Sài Gòn tôi sẽ, đầu tiên đó là những cảm xúc từ ngày 30 tháng 5, tức là trước khi thành phố thực hiện giãn cách lần thứ nhất là vào 0 giờ ngày 31 tháng 5 đó. Thì vài giờ trước khi giãn cách đó thì mình có lái xe ra ngoài đường, thì mình coi, mình thấy là hàng quán đóng cửa nè, mình thấy những cái sợi dây cách ly đó giăng mất khắp nơi, rồi người ta chốt chặn tất cả mọi thứ và cái thành phố nó vắng hẳn đi. Thì mình là người sống ở thành phố Hồ Chí Minh từ nhỏ và mình đã quen với cái cảnh thành phố Hồ Chí Minh rất là nhộn nhịp, rất là náo nức, đông đúc, thậm chí là kẹt xe, và tự nhiên bây giờ nó đột ngột như vậy làm cho mình cảm thấy xót xa. Đó, mình mới có diễn tả ở trong bài hát, đó là những cái chữ như là tiêu điều, là xanh xao, đúng nghĩa là chữ xanh xao. Thêm cảnh lúc đó buổi chiều nữa, trời cũng đang âm u, mà thêm cái cảnh vắng như vậy nữa là mình cảm thấy rất là cảm xúc. Thì lần đầu tiên mình có viết một cái bài viết về cái việc đó. Thì cái cảm xúc đó nó cứ quay quần, phải, cái cảm xúc đó nó cứ lẩn quẩn ở bên mình. Tới cái trước giãn cách chỉ thị 16 đó thì mình đã giống như là cái cảm xúc đó nó đủ để mình viết thành một ca khúc Sài Gòn tôi sẽ trong khoảng một tiếng. Thì thật ra chỉ là cảm xúc thôi, chứ mình cũng chưa có gọi là cái tên bài hát là Sài Gòn tôi sẽ đó. Tên đó là của khán giả đặt giùm đó. Thì đó là hoàn cảnh ra đời của bài hát đó. Và thực tế là gì? Là mình đã viết rồi, đã viết thành giọng trưởng, chuyển thành bài vui, chuyển lời thành một cái bài rất là vui, nhưng mà không ai đón nhận, không ai ủng hộ, không có nhiều like, không có nhiều lượt share như là cái bài đầu tiên. Có vẻ nó cũng vô duyên, giống như là cái câu thôi nếu buồn thì hãy cười lên nhé vậy đó. Hàng quán hay chợ búa hay là công trường, dạp hát hay là công viên, rồi giữa đường cửa đóng then cài để bao người nhớ thương, quạnh vắng khi nhìn lá rơi đầy vấn vương, những dây răng mắc khắp mọi nơi như đang buộc trói tâm hồn tôi, tiếng xe còi hú nghe tạ tơi.